nhà xe đội chiến thắng. Rồi chuẩn bị nhé, 1, 2, 3 xuất phát. Cố lên Phượng ơi, Phượng về nhất rồi. Lạc trôi, đội kia lạc trôi rồi. Hai đội lạc trôi. Đội bên kia lạc trôi vô bờ. Đội này đã lấy được bong bóng và quay về bờ. Đã quay về bờ. Sao nó lạc trôi vô bờ vậy? Bong bóng màu xanh này giữa kia kìa. Đưa ra giữa, đưa cây giữa. Cây giữa không, cây giữa kia. Thuyền này lạc trôi đi đâu vậy? Sau này chỉ là mở cái mình nha. Sáng nước cho trường ước, cho trường đội, cho trường chiều. Lạc không được. Bơi đều hai bên, đúng rồi, bơi đều hai bên. Không người xuống, để cái tay sau dưới nước, đúng. Dạ, bơi bên trái mạnh hơn, để cho chuyên nghiệp lại. Đúng rồi. Rồi, đội bên đây chuyên nghiệp quá. Hai mẹ con giỏi quá. Lấy bong bóng thở lên, mang về đưa cho ban tổ chức. Thổi lên luôn. Bluetooth mode. Hai cái thổi lên, cột lại. Thổi vừa thôi, vừa để cột lại. Thôi dưa thôi, coi cột được rồi. Rồi cột lại, mang về đưa cho ban tổ chức. Bluetooth mode. Cẩn thận nó bay mất tiêu à. Bluetooth mode. Hóa sinh giỏi quá trời rồi. Bluetooth mode.
Bluetooth mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Connected. Bluetooth mode. Thổi bong bóng mang về hay gì? Có thổi bong bóng mang về không em? Bluetooth mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Connected. Bluetooth. Đây. Bên cầu nè. Sao lấy có một trái, em thấy người ta lấy 2 trái mà. Ừ.